làm hàng rào thép gai quanh chùa Vạn Ngưu, making barbed wire fences around Van Engu Pagoda. Chiều Chủ nhật tuần trước, cùng với chiều hôm qua, vài anh em đoàn xã đã đến chùa Vạn Ngưu. Last Sunday afternoon, along with yesterday afternoon, a few brothers of the Commune Youth Union arrived at Van Engu Pagoda. Đưa cuộn thép gai nhiều, kéo lại làm hàng rào, một chỗ thấp, chỗ cao. Mất mấy tiếng là xong. Brought a roll of barbed wire, pulled it back to make a fence, tie it low and high. It took a few hours to finish. Nơi đồng bào cần hơi ấm tình thương, là lúc có chúng tôi sẵn sàng lên đường dựng xây tổ quốc yêu thương.